Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Gần đây trên mạng có lan truyền một clip của Lưu Diệc Phi, cô ấy quả thực béo không hề có cảm giác thiên tiên như trước, có điều đó là video từ năm ngoái rồi. Sau khi Hoa Mộc Lan không đạt được kỳ vọng ở Trung Quốc thì rất nhiều người bỏ đá xuống giếng, tiện chân đạp cho cô ấy thêm một cước. Sau này Lưu Diệc Phi sẽ quay lại mảng truyền hình, chính bản thân cô ấy không muốn nhưng đoàn đội đã kiên trì phân tích mảng điện ảnh của cô ấy hơi bế tắc. Lưu Diệc Phi sắp công bố một đại ngôn, mà đại ngôn này vốn là của Ngô Diệc Phàm. Nhưng cũng lâu rồi không xuất hiện tuyên truyền trên Weibo nhãn hàng nên nhiều người nghi ngờ có phải cậu ấy bị mất đại ngôn rồi hay không. Thực ra những năm qua mảng đại ngôn của Ngô Diệc Phàm tốt như vậy là nhờ người đại diện, nhưng cách đây không lâu đã kết thúc hợp tác cho nên thương hiệu thay người cũng là rất bình thường. Còn Lưu Diệc Phi vì sao lấy được đại ngôn này? Thứ nhất là nhờ Hoa Mộc Lan, thứ hai là nguyên nhân nằm ở nhãn hàng không thích dùng nghệ sĩ nội địa, nhưng lại muốn có sức mua của người tiêu dùng nội địa nên liều mình dùng nghệ sĩ quốc tịch nước ngoài. Lưu Diệc Phi vừa vặn phù hợp điều kiện này. Mới đây, Lưu Diệc Phi chia sẻ hình ảnh cô tận hưởng khoảng thời gian vui vẻ bên cạnh các chú mèo lên trang cá nhân. Nữ diễn viên để mặt mộc mặc trang phục giản dị. Khán giả khen ngợi làn da khi không trang điểm của thần tiên tỷ tỷ, Dreamer, biên kinh mộng hoa đồ, Lưu Diệc Phi, Trần Hiểu, Lý Thuần, Liễu Nham. Cuối tháng 1 khai máy, Biện Kinh Mộng Hoa Đồ đã xác định nữ phụ là Dương Siêu Việt có thể cùng Lưu Diệc Phi hợp tác, cũng chứng tỏ Tension rất nâng đỡ cô. Tạo hình cổ trang của Dương Siêu Việt rất khá, đến lúc đó đoàn đội cũng sẽ phát bản thảo buộc chặt Lưu Diệc Phi. Nam Yên trai bút lục của Lưu Diệc Phi và Tỉnh Bách Nhiên đã qua thẩm tra, trước mắt đã được lên lịch phát sóng trên webcast, xem như là hợp tác buộc chặt cùng chỗ với Biện Kinh Mộng Hoa Đồ. Vương Tuấn Khải không tham gia được tiệc cuối năm Đài Hồ Nam là bất đắc dĩ, chuyện này cũng khiến rất nhiều người lo lắng. Khoảng thời gian này cậu ấy quay phim rất liều mạng để phù hợp với nhân vật còn giảm cân cấp tốc. Mọi người đều biết ép cân trong thời gian ngắn sức khỏe sẽ ảnh hưởng thế nào, kết hợp với cường độ công việc cao khiến sức khỏe của cậu ấy giảm sút. Chỉ là thời điểm rút lui có chút nhạy cảm, cả phía nghệ sĩ và đơn vị tổ chức đều không muốn chuyện này phát sinh. Cậu ấy sẽ kiên trì đi con đường làm diễn viên, năm nay lịch trình hầu như ở đoàn làm phim. Tam Tiểu vẫn có cơ hội cùng xuất hiện trên sân khấu nhưng cơ hội sẽ giảm dần theo từng năm, có mấy fan đu idol thành công như Vương Tuấn Khải được Châu Kiệt Luân mời đóng phim điện ảnh. Phim điện ảnh Rất Trá Phong Vân do Châu Kiệt Luân làm giám chế vừa tung đoạn trailer mới hé lộ sự xuất hiện của Vương Tuấn Khải với màn thách thức đầy kịch tính. Kỷ lục bất bại của anh đến hôm nay là kết thúc. Sát Trá Phong Vân là một bộ phim điện ảnh do Lưu Canh Hoành sản xuất, Châu Kiệt Luân làm giám chế, phim dự kiến ra rạp ngày 15 tháng 1. Gần đây có nhiều blogger chia sẻ hình ảnh cư dân mạng phát hiện trong ngăn kéo chỗ ngồi trang điểm của Vương Tuấn Khải có bao thuốc lá, nghi vấn Vương Tuấn Khải hút thuốc. Tuy nhiên dưới phần bình luận có nhiều người cho rằng đây là phòng trang điểm chung của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, ai cũng có thể sử dụng, chưa chắc bao thuốc lá kia của Vương Tuấn Khải. Nhưng cũng có nhiều netizen cho rằng dù bao thuốc đó là Vương Tuấn Khải thì cũng không sao vì cậu ấy đã là người trưởng thành rồi. Ngày 11 tháng 1, nhãn hàng Christian Louboutin đã chính thức công bố Vương Tuấn Khải trở thành người đại diện thương hiệu. Đế chế giày đế đỏ quyền lực của Christian Louboutin đã trở thành định nghĩa toàn cầu của sự sang trọng bậc nhất trong mỗi bước đi từ hơn 2 thập kỷ qua và được sự yêu ái của dàn sao nữ Hollywood. Thế nhưng, việc Vương Tuấn Khải chính là người đại diện đầu tiên nhãn hàng cao cấp Christian Louboutin trong lịch sử từ lúc thành lập tới giờ của thương hiệu này thu hút sự chú ý của giới mộ điệu hơn cả. Phải nói rằng tài nguyên thời trang của Vương Tuấn Khải thực sự rất mạnh. Xin chúc mừng hạng mục mới của Tăng Quốc Tường. Tiểu thuyết của Nghiêm Ca Linh, lão sư thật đẹp, vì để qua thẩm duyệt nên kịch bản được cải biên rất nhiều, Bạch Bách Hà và Vương Tuấn Khải đóng chính. Tháng 4 khai máy, có một bộ tình chị em tiếp xúc Vương Tuấn Khải và Nghê Ni. Nhưng vì vấn đề tuổi tác chênh lệch quá lớn nên phía Vương Tuấn Khải không muốn nhận, tuy nhiên đoàn làm phim không từ bỏ, một lòng muốn thuyết phục hai người. Đài Bắc Kinh hiện tại đang cố gắng mời TF Boy tập hợp diễn xuất, Vương Nguyên đã ký rồi, Vương Tuấn Khải và Dịch Dương Thiên Tỷ hiện giờ vẫn còn đang đàm phán, thật sự. Tam Tiểu bọn họ không ngại tập hợp, chỉ ngại đoàn đội làm khó dễ. Hiện giờ lịch trình của Tiêu Chiến đã được xếp đầy đến nửa năm sau, tuy nhiên sẽ không tiết lộ với bên ngoài. Lăng Điện Hạ chiếu xong một thời gian rồi nhưng phản hồi tiêu cực về Tiêu Chiến không lớn nên Đấu La Đại Lục và quãng thời gian còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn cũng đều thu xếp lên sóng. Nhất là quãng thời gian còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn, đã thử phản ứng khá lâu cũng không thấy bị phản đối mấy nên trong năm nay có thể sẽ nhảy dù phát sóng online. Tension và Tiêu Chiến đã ký hợp đồng chiến lược mới, sau này Tension sẽ đem cậu ấy quảng bá trên các show và phim do mình sản xuất.
Ảnh hậu trường của Dư Sinh là cụt tension, cố ý thêm nhiệt là thủ đoạn thăm dò phản ứng thị trường, nếu không thì bọn họ sẽ ngăn cản ngay lập tức. Yêu cầu xóa bỏ tất cả ảnh hậu trường bị tuồn ra, lúc trước để hai vị diễn viên chính cùng hát cũng vậy. Hiện tại cụt đang cân nhắc thời gian phát sóng tốt nhất là khi nào, đã lấy được giấy phép một thời gian, hậu kỳ cũng đã hoàn thành từ lâu. Chỉ đang suy nghĩ phát sóng lúc nào là thời điểm tốt nhất. Bộ phim truyền hình Đấu La Đại Lục cũng đã ghi hình buổi họp báo ra mắt. Phim Đấu La Đại Lục của Tiêu Chiến và Ngô Tuyên Nghi tạm định ngày 16 tháng 1 lên sóng CCTV8, không ngờ tới được bộ phim này không những không bị ngâm giấm lâu mà thậm chí còn được chiếu trên CCTV nữa. Phim chính kịch chế tác lớn của Ương Thị, Đại Quyết Chiến cho Tân Lệ hai vai diễn khách mời, Tân Lệ cho Tiêu Chiến và Trương Nhược Quân. Nhưng Tiêu Chiến và Tân Lệ không phải là mối quan hệ hợp đồng ràng buộc mà là quan hệ hợp tác tương tự kiểu của Dương Dương và Hoan Thụy ngày trước. Tiêu Chiến làm khách mời vai học sinh Đông Bắc kháng liên, Trương Nhược Quân làm khách mời vai lính cảnh vệ của tướng quân Trần Canh. Phim đã khai máy. Ngày 27 Tiêu Chiến đã đi Thường Châu để quay phim, vừa qua một vài hình ảnh Tiêu Chiến trên phim trường đã được tiết lộ, vì thời tiết ở Trung Quốc hiện giờ đang rất lạnh, nên trong quá trình quay phim cũng không được suôn sẻ lắm, nhiều hình ảnh cho thấy trong khi đang chờ cảnh quay Tiêu Chiến đã phải làm công tác giữ ấm liên tục. Trợ lý cũng ở bên giúp anh ấy giữ ấm tai, vì trời quá lạnh dù đã được trợ lý che tai giữ ấm nhưng tai Tiêu Chiến vẫn ửng đỏ hết và vì anh ấy có cảnh quay ngoài trời, nên anh ấy phải liên tục vận động cơ miệng uống nước giữ ấm, để khi quay sẽ không có hơi lạnh phả ra, mặc dù điều kiện quay có chút khắc nghiệt. Nhưng việc Tiêu Chiến có thể tham gia vào những tác phẩm như Đại Quyết Chiến thì những cái này cũng vô cùng xứng đáng, đối với những bộ phim truyền hình quà tặng như thế này. Nhìn chung chất lượng luôn luôn tốt và được phía chính phủ ưu ái, chỉ có 2 vai diễn khách mời và một trong số đó được trao cho Tiêu Chiến, điều này cho thấy anh vẫn được công ty đánh giá rất cao. Kể từ khi tiếp tục công việc vào năm ngoái, tuy Tiêu Chiến không thường xuyên xuất hiện nhưng chất lượng tài nguyên đã thực sự được cải thiện và anh ấy đang dần tiếp xúc với các nền tảng chính thống. Tướng Môn Độc Hậu, công ty chế tác là Hạo Thiên, sau khi có blogger đưa tin bộ phim này được chuyển thể và đang tiếp xúc với Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh, thì fan hâm mộ nguyên tác và các netizen đã đến Weibo bộ phim và để lại bình luận để địch Lệ Nhiệt Ba và Tiêu Chiến diễn Thẩm Diệu và Tạ Cảnh Hành thì Hạo Thiên, truyền thông đã follow Weibo Tiêu Chiến. Vừa qua một đoạn clip hậu trường trong phim Hữu Phỉ của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác đã được tung ra. Trong clip chúng ta có thể thấy, trong lúc Triệu Lệ Dĩnh đang trò chuyện với nam diễn viên Trần Nhược Hiên thì Vương Nhất Bác đứng sau nghịch ngợm tóc của đàn chị, xong xuôi anh chàng còn vui vẻ khoe với đàn chị Triệu Lệ Dĩnh xem. Ngay sau đó, Triệu Lệ Dĩnh đã có vẻ rất bất ngờ trước tác phẩm của Vương Nhất Bác. Đoạn clip dễ thương này giữa hai chị em lập tức thu hút cư dân mạng bình luận, tay nghề Tạ Doãn khá đấy. Chu Phỉ mau xem đi, có gì mà Tạ Doãn không biết không, tôi cũng biết bện tóc nè, tôi cũng muốn bện giúp Chu Phỉ, Tạ Doãn khéo tay ghê, tôi muốn bện tóc cho Chu Phỉ, Tạ Doãn mau tránh ra. Tối nay tài khoản VVIP trên Tension sẽ được coi trước kết thúc của bộ phim này, vừa qua nhà đài cũng đã nhá hình trước về tập cuối của bộ phim. Có vẻ như, Hữu Phỉ sẽ có một đại kết cục viên mãn và hạnh phúc với hình ảnh của Chu Phỉ và Tạ Doãn trao nhau nụ hôn dưới giàn hoa rơi, cùng mong đợi một happy ending cho Tạ Doãn và Chu Phỉ nào. Gần đây, sau một số thống kê, người ta phát hiện ra rằng doanh số bán đĩa đơn kỹ thuật số của Vương Nhất Bác đã vượt quá 100 triệu. Thành tích đáng tự hào này thực sự rất xứng đáng với những cố gắng của Vương Nhất Bác đã trải qua, và cũng là bằng chứng cho một số người không tin vào tài năng của anh chàng này phải ngậm miệng lại. Nhiều người từng phàn nàn rằng giọng hát của Vương Nhất Bác thật sự rất khó nghe và không đánh giá cao giọng hát anh ấy. Nhưng những thành tích mà anh ấy đạt được vẫn ngày càng nhiều và không bị ảnh hưởng vào những lời chê bai đó, và tình yêu của mọi người dành cho anh ấy cũng không hề giảm đi chút nào. Vương Nhất Bác, người đã dành cả tuổi thanh xuân cho ngành giải trí, thực sự có thể đạt được thành tích như ngày hôm nay là cái giá của sự cố gắng và không ngừng tiến lên. Cuối cùng thành quả hôm nay của anh ấy là hoàn toàn xứng đáng. Anh ấy đã gia nhập làng giải trí hơn 10 năm, nhưng vẫn không hề mất đi vẻ hồn nhiên của tuổi trẻ, vẫn mãi là một cậu thiếu niên vô tư như ngày nào. Những bộ phim của anh ấy đóng đã và đang được phát hành và nhận được rất nhiều sự tán thành của dư luận. Anh ấy đang dần hoàn thiện bản thân mình và trở thành một diễn viên xuất sắc hơn. Và anh ấy cũng đã nhận được sự công nhận của mọi người với tư cách là một ca sĩ. Những người nói anh ấy hát không hay, thật sự họ đã từng nghe qua những bài hát của anh ấy. Nếu anh ấy hát không hay, thì làm thế nào mà doanh số đĩa đơn của anh ấy có thể vượt qua được 100 triệu nhân dân tệ, và phải nói rằng không có mấy người có thể đạt được thành tích này. Năm nay là năm tuổi của anh ấy. Mong rằng anh ấy sẽ ngày càng tiến lên và càng hoàn bản thân mình tốt hơn.